Hello all, welcome back. Chào các bạn trở lại với kênh của mình Texas Life, cuộc sống Texas Real Estate, Food và Travel. Và mình là Anh Hằng Nguyễn, mình là Real Estate Agent của Houston, Texas và những vùng lân cận. Mình tính share hôm nay vào mùa Giáng sinh thì là mùa Noel đó các bạn. Lúc Realtor xả stress, tụi này làm gì nhá? Bạn nhớ đón xem. Ok, tuy rằng không điên cuồng như cái clip này với lại mấy cái neuro tùm lum như vậy, nhưng mà tụi này cũng enjoy and cũng thích have fun nhiều lắm. Drink nè, food nè, game nè ha, ăn uống, chơi and repeat. Các bạn thấy có nhiều quà cho mấy em kids nè ha, và đồ ăn đầy nhà luôn, ăn cho cả năm luôn nha. Nè các bạn thấy không, trên bàn là từ barbecue nè ha, gỏi đủ kiểu luôn, lobster, chicken wings, crawfish, mì nè ha, bánh bèo rồi mấy cái món Huế combo tùm lum, với lại xôi thập cẩm, cơm, dessert đủ kiểu luôn, chè, dưỡng nhan nữa, bánh trái, ôi quá chừng nhiều. Và cũng có money games nữa, tối hôm đó đi chơi rất là vui. Nè, game giống như là How well is your Vietnamese? Thì ai cũng biết là tiếng Việt Nam là phải bỏ dấu vô, nếu không bỏ là nó sẽ lật qua cái ý nghĩa khác. Thì nói chung là ai cũng guess bậy bạ hết trơn á, cho nên was pretty funny. Thì cái game thứ hai nó gọi là White Elephant Exchange Gift, thì cái đó ai cũng biết. Nhưng mà cái game nhóm tụi này chơi là nó có một cái twist là bạn mà steal một cái gift á, bạn mà lấy cái quà của người khác, bạn mà steal cái quà của người khác thì bạn phải làm một cái challenge, chấp nhận phải làm một cái challenge. Và cái challenge đó nó random, bạn không có được lựa. Thì một trong cái challenge đó là nó có push up, một cái challenge khác là we have the hot Santa that come visit us. Và cái anh Santa này á làm challenge rất là giỏi đúng không bạn? Rồi nữa, bạn thấy cái line up này không? Mỹ thì có YMCA, Việt Nam thì có Việt Dance. Và hôm đó là bà con cô bác ai cũng cười bể bụng luôn, và ăn quá chừng ăn, uống và cười. Rồi một cái event khác á, tụi này được đi á, và it's a private event mà đi cái này cũng khá hay. Nó tổ chức ở ADVs at City Center. Event này á, thì không những có realtor mà nó cũng có title company, cũng có insurance company và nhiều người làm business rồi đủ loại nghề nghiệp như là bảo hiểm nè. Cho nên cái networking event ngày hôm đó, Christmas event rất là vui. Được chơi, được ăn, được uống, nghe nhạc và cười bể bụng. From our family to yours, Merry Christmas and have a Happy New Year. Chúc các bạn và gia đình một mùa Giáng sinh thật là ấm áp, có rất là nhiều niềm vui cùng bạn bè, gia đình, anh chị em, và đạt được nhiều thành công, nhiều hơn cho năm mới nha. Nếu như em lỡ nghe rồi thì cho anh xin nốt lần này.
rồi chị cho anh xin nốt lần này. Nhưng mà nếu như đi khó lên tình em không nhấc máy. Mà nếu như em lỡ nghe rồi chị